Xin mời quý vị. Cảm ơn Thục Quy. Mấy Lan thân mến, kính chào toàn thể quý vị. Rất là vui được có mặt trong chương trình ngày hôm nay. Vâng, thưa quý vị, khi mà Mỹ Lan xuất hiện thì chắc chắn rằng là Mỹ Lan sẽ gửi đến những tác phẩm của Trần Thiện Thanh. Tại vì lâu rồi chúng ta không được nghe anh hát, nhưng mà cũng lâu rồi cũng không có ai có hát được nhạc nhiều của ảnh. Thì nó cũng có nhiều lý do, nhưng mà Mỹ Lan cũng rất là vui vì cứ mỗi lần mà có dịp như thế này thì Mỹ Lan cũng như là gia đình của Mỹ Lan lại được hát những tác phẩm của anh để vinh danh những người lính, những cái tác phẩm bất hủ đời đời. Và Mỹ Lan sẽ giới thiệu đến hai tiếng hát cùng với Mỹ Lan trong ngày hôm nay. Xin quý vị chào đón tiếng hát của cháu Trần Thiện Anh Chí cùng với Bình Hai Lúa, một tiếng hát tiếp nối những dòng nhạc Trần Thiện Thanh. Chào con, chào Bình. Vâng, ngày hôm nay thì trước hết cho con gửi lời chào đi. Dạ, cảm ơn mẹ. Dạ, con xin kính chào quý vị. Bình Hai Lúa xin trân trọng kính chào quý đồng hương thân yêu có mặt trong trường quay ngày hôm nay, là chào trân trọng nha. Vâng, thưa quý vị, và ngày hôm nay Trần Thiện Anh Chí và Bình Hai Lúa sẽ gửi đến cho chúng ta một liên khúc của Trần Thiện Thanh. Chúc mừng quý vị cùng thưởng thức Biển Mặn và Mùa Xuân Lá Khô. Xin quý vị cho một tràng tay đến cho hai chàng lính chúng ta ngày hôm nay. Thank you.
lúc chưa lành hẳn, tôi lại đi giữa lạnh xa đâu. Đời tôi chinh chiến lâu năm, yêu lúc băng rừng như mộng tình nhân. Kiếp chúng tôi như kiếp sông dài, trôi đi miệt mài chẳng cần ai biết cho đến đơn vị lại đi nhọc hơi đau đêm mỏi tháng ngày. Khi cánh dù mang tin lặng nhưng lá thư xin hậu tuyên, tôi ngẩn ngơ biết mùa xuân xa. Ở đây không có hoa mai, không có hoa đào trang điểm chẳng ai, nhưng lá khô rơi xuống âm thầm như trong một chiều lòng tôi biết yêu ai. Em tôi không đẹp những người tưởng, không áo xanh áo đỏ thơm hương, quen trên đường chiều lá cho tình thơ anh linh làm thơ. Lời thơ em như hơi thở khi em nguyện chờ một người còn xa. Tôi đã quen rồi chuyện đi và quên ánh đèn phố nhìn, nên dẫu mùa xuân đơn vị không bay ngọn không diều quy, tôi nào nghe thấy lạnh trong môi. Chỉ thương em gái quê hương trong xóm xuân hồng yêu hận người thương. Em hỡi em khi chiến tranh dài xa nhau từng ngày và xa cả